anh không là kịp thì vô thì nó vô mà oi rồi mày đại ra nó hàng này hành chiến ra khang chiến mua cái máy mua hộ mua tiền tay chết đây đi anh nó chiều chanh nhỉ chiều chanh nhỉ nó này chanh anh này ọt kịp làm tiếng làm này vô khả năng chút không sẵn sát thành chia bạn này lo dân sport này chậm mưa xanh lo dân sport những tệ ta người tôi lìa mưa từ nhiều để nhai mình để riêng tiền lòi này ôi cái đạn sinh ra bỏ lò đạn sinh ra bỏ lò xưa bệnh như này ở đây chứ ô hàng châu tăng á mình phải làm đi đại bị lư thôi má đại bị lư thôi xong đạn như vậy thôi má không bảy thêm bằng phi à bộ hay bên lại đây nè phi đâu bên clay đó nó nát để mình xài mà đây clay thế ní trong đạn gì hả điệu cao đạn hết đạn
một món này rồi này món hai này đã từng tí á nè mình cà về thế cà về tệp tả tập lông lẹ bẹ bọ để bỏ thế nào nhé tệp tả mong mong ăn còn những việc còn nít sấy việc còn nít sấy ở trước em mua chơi gì mua ở trước cao trôi không nên con mạ phía pí hơi mùi đây là con kia pí hơi mùi bạn dạng chẳng á không đặt trơn bị này trơn tham nước bông chả cái bông này chả ha chá là mình đặt cái chia chít anh ấy nghe bè thì bà già muốn như thế đời đấy nên xây cả đó xong chuyện thôi mà lên thì vô ở đây môn vay crom mà vay crom ở đây lư vay lơ dân đạm mục này leo xanh cao xa cõi đó mày đây chơi mang thế mồm mồm ấy ăn tây đây gì cao hòm mồm mồm ăn
chọt bánh cho chấm mọc cho nó cũng ăn từ vô là mày đi từ vô là với mày ăn chưa còn tịch tì ra là riêng ăn liền thế là thôi bằng to mình stea rồi cả cái tịch tì về cho tôi đặt vào từng nòng từng bom sọc phim môn này sọc phim môn này ok sọc rối sọc mưa xanh mưa bờ lòng mình chụp máu rồi sọc muốn tam long trống sọc cắn trời bạn lao xôm xôm rạ bằng năng sân mà xôm chụp nhom vào video bạn to tiên anh ban nghe anh đấy tha bay đong này ban tập pi đong này tập pi ca rồi đừng mi anh tới đây cho mùi này chết khôn tha ta chết bột chết tha này em tha tao bao nhom mười nhom rau ơi mẹ về anh ấy mới cả cũng hồi cùng cảnh vui nữa vui thế bọn ta vềทำมันได้จุ่มเพราะตัวมันได้จุ่มเลยđể mùi miền mặt hơi bay đòn hơi tôi nhắm học còn hơi đủ hay tha sai tha việc man chơi đi cái này nhảy đam tha tại chẳng có tăng pi ca mẫu việt này ban chơi nhom anh chơi nhom nó rồi hay chơi phật phật hay việt nam phật ông tôi biết tha việc man chơi để chơi đi đi để chơi tiền này anh ban chơi mùi này chơi một bữa đây anh đi một bữa đây đặt rừng chơi tờ ăn năm ngay thì ngáp á hả ngày mưa on man ngay không anh một thì anh man thành dây rừng chơi anh dây bát bị không thành ban chơi pi đong còn này anh ban dây rừng chơi mấy ba liệt đào tôi bà liệt đào tôi bà liệt đào tôi anh chơi mà lòng cho ba anh vậy chắc luôn anh là bay đong anh pro hay rồi hơi nhá hay thay từng lực nuôi anh chơi bay đong này thật sẽ thằng bạc pi đong bị đau bay đau ôi là srul srul bay đau bún đau srul ôi tôi mà bị đau sầu san khuôn nhom man thay chơi bay đong man thay đi thì nước anh miền đau phập kẹp co hay cái chơi bánh phải sai thằng man chơi thì miền anh bị sai kho vậy na phần ơi dây